Bệnh Glasser hay còn gọi là viêm đa xoang là bệnh truyền nhiễm trên heo con, chủ yếu ở heo con sau cai sữa từ 4 đến 8 tuần tuổi. Gây ra bởi vi khuẩn Haemophilus parasuit. Bệnh tồn tại dai dẳng, gây ra những hậu quả lớn cho người chăn nuôi. Để giúp bà con có cái nhìn tổng quan hơn về bệnh, ngày hôm nay, đội ngũ kỹ thuật Dr. Vet sẽ cung cấp cho bà con những thông tin cần thiết về bệnh Glasser, viêm đa xoang trên heo nhằm giúp bà con sớm nhận biết được bệnh trên đàn và có xu hướng điều trị thích hợp. Về nguyên nhân gây bệnh, Haemophilus parasuit là trực cầu khuẩn thuộc nhóm Gram âm, tên gọi thông thường là bệnh viêm đa xoang, thường hiện diện ở đường hô hấp trên và có thể phân lập từ amidan, khoang mũi và khí quản của heo. Trong một vài ngày sau sinh, vi khuẩn Haemophilus parasuit có thể xâm nhập vào heo con và gây bệnh thông qua đường hô hấp, mũi do tiếp xúc. Bệnh có thể lây lan nhanh chóng qua tiếp xúc trực tiếp với lợn nhiễm bệnh hoặc lợn đang nuôi cùng trong một không gian chật hẹp. Ngoài ra, bệnh có thể lây truyền gián tiếp qua người làm việc trong trang trại. Đặc biệt, vi khuẩn dễ tấn công lợn khỏe mạnh và xâm nhập vào hệ thống hô hấp của heo khỏe mạnh trong điều kiện thời tiết thay đổi hay các yếu tố gây lên tình trạng stress. Các yếu tố gây stress trên lợn khiến bệnh phát triển nhanh hơn và có thể kể đến như thay đổi thời tiết đột ngột, độ ẩm không khí cao, chuồng nuôi có độ thông thoáng kém, chuyển chuồng, thức ăn thay đổi đột ngột hoặc heo cai sữa. Về triệu chứng điển hình của bệnh, heo chết đột ngột do sung huyết não, lên mắt đỏ ngầu, có triệu chứng thần kinh như nằm một bên, ưỡn cứng thân, co giật, kêu to, xanh tím, xanh hoặc hơi hồng trên da, đặc biệt là tai, hô hấp khó, lưỡi thè ra để thở, chảy mũi, biếng ăn, ốm và kiệt sức, viêm khớp, khớp sưng to, đi lại khó khăn, sốt 40 đến 41 độ C. Trường hợp cấp tính, heo mắc bệnh rất nhanh, sốt 40 đến 41 độ C, bỏ ăn, khó thở và thở nhanh. Một biểu hiện đặc trưng là ho ngắn 2 đến 3 cái. Một số trường hợp heo chết đột ngột và có các triệu chứng thần kinh do viêm não. Các triệu chứng khác tùy thuộc vào cơ quan đích mà vi khuẩn tấn công. Trường hợp mãn tính, heo mắc bệnh Glasser mãn tính thường nhợt nhạt và phát triển chậm. Tỷ lệ nhiễm bệnh khoảng 5 đến 15%. Khi viêm màng bao tim kéo dài có thể gây chết. Khi phát hiện, cần loại thải sớm để giảm nguồn bệnh. Bệnh tích của bệnh. Bệnh tích đại thể chủ yếu là viêm thanh dịch có sợi fibrin ở màng phổi, màng bao tim, khớp, phúc mạc, màng não. Những bệnh tích này có thể xảy ra cùng lúc hoặc lẻ tẻ. Về bệnh tích vi thể, kiểm tra bệnh tích vi thể thấy viêm fibrin có mủ mới, sự thâm nhiễm của nhiều bạch cầu trung tính và bạch cầu đa nhân. Để điều trị bệnh Glasser, khi heo bệnh, khoanh vùng điều trị để bệnh không lây lan rộng. Bệnh cần điều trị sớm, tiêm kháng sinh với liều cao để thuốc có thể thấm vào màng não và dịch các mô. Bà con có thể tham khảo một số sản phẩm kháng sinh điều trị bệnh như sau: Biosilin 150LA, Biogenta, Penchep 400LA và các loại kháng sinh khác. Tiêm 1 ngày, 1 lần, 5 ngày liên tục. Dùng các thuốc kháng viêm, giảm đau, hạ sốt để điều trị các triệu chứng bệnh. Tham khảo một số sản phẩm kháng viêm, giảm đau, hạ sốt như sau: Ketoson 100, Kefrofen, Dexazone, tiêm ngày 1 lần, 3 ngày liên tục. Ngoài ra, bà con cũng cần bổ sung dinh dưỡng, vitamin để tăng sức đề kháng cho đàn vật nuôi, có khả năng chống lại bệnh. Tham khảo một số sản phẩm bổ sung dinh dưỡng vitamin. Tiêm ngày 1 lần, 5 ngày liên tục với sản phẩm Butasan 100 hoặc Butavit 100, Introvit, vân vân. Cho uống hoặc trộn thức ăn 10 ngày liên tục với các loại men tiêu hóa, vitamin dinh dưỡng bổ sung. Cần vệ sinh tiêu độc chuồng nuôi bằng dung dịch thuốc sát trùng. Việc điều trị gặp nhiều khó khăn do sức đề kháng của lợn con giảm sút, nên việc phòng bệnh là yếu tố tiên quyết để chăn nuôi hiệu quả. Bà con phòng bệnh cho heo như sau: chủ động tiêm phòng vaccine cho đàn để hạn chế thiệt hại do bệnh. Khi mua heo, bà con cần chọn heo giống có nguồn gốc uy tín, rõ ràng, được kiểm dịch, thực hiện việc cách ly và tiêm phòng đầy đủ trước khi cho nhập đàn. Với heo con, có thể tiêm vaccine từ 5 tuần tuổi trở đi. Tiêm mũi 2 cách 2 tuần.
Tiêm vaccine cho heo nái, có thể tiêm phòng 4 và 2 tuần trước khi đẻ. Miễn dịch thụ động phòng nhiễm sớm cho heo con theo mẹ. Thực hiện vệ sinh, tiêu độc, sát trùng chuồng trại thường xuyên và áp dụng các biện pháp an toàn sinh học, kiểm soát tốt nguồn ra vào của trại. Thực hiện biện pháp cùng vào, cùng ra. Định kỳ kiểm tra, lấy mẫu xét nghiệm bệnh, nâng cao thêm sức đề kháng cho đàn bằng vitamin, thuốc bổ, phòng bệnh bằng kháng sinh trộn thức ăn, hạn chế stress ảnh hưởng đến sức đề kháng của heo như vận chuyển, thay đổi nhiệt độ, thức ăn, cai sữa hoặc ghép bầy. Những thông tin vừa rồi, Dr. Vet đã chia sẻ với bà con thông tin về bệnh Cluster viêm đa xoang trên heo. Cảm ơn quý bà con đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!